Xin chào các bạn, đã quay trở lại với kênh Đình Hùng của mình. Hôm nay chúng ta gặp nhau với một cái trường hợp là máy in Canon 2009. Thì khi mà mình lệnh in ở trên máy tính đó các bạn, đây mình sẽ lệnh in dàng kiểm thử nha. Thì trên máy tính nó sẽ báo là máy in đang bị lỗi và cái lỗi đó có cái mã là E197 4 số 0. Thì cái lỗi này nguyên nhân thường là do hư hoặc là dơ ở hai cái đầu cáp đó các bạn. Một cái đầu cáp là ghim vào formatter, một cái đầu cáp bên kia là ghim vào bo nguồn. Thì chút nữa mình sẽ chỉ cụ thể cho các bạn. Còn bây giờ là mình sẽ tháo máy ra để mình kiểm tra hai cái đầu cáp đó trước nha. Rồi, sau khi mình tháo hai cái nắp bên hông của máy in đó các bạn, thì phía bên đây sẽ là sợi cáp cắm vào bo formatter. Thì bây giờ mình sẽ thử là vệ sinh trước nha các bạn. Còn ví dụ như trường hợp mà mình đã vệ sinh đầu cáp bên đây và đầu cáp bên kia á, mà máy in nó vẫn không hết lỗi á, thì mình sẽ thay thay sợi dây cáp luôn. Nhưng còn ở đây thì mình sẽ vệ sinh lại cái đầu cáp trước nha.
Rồi, phía bên còn lại sẽ là cái đầu cáp, ghim vào bo nguồn. Thì, mình sẽ rút cái đầu cáp ra mình kiểm tra. Thì, ở đây mình thấy là cái đầu cáp này nó chưa có tưa và nó cũng hơi bụi các bạn, mình sẽ cũng thử vệ sinh luôn. Mình thử vệ sinh trước xem là xong rồi xíu nữa mình test xem là máy nó hết lỗi nha hay không nha các bạn. OK, giờ mình sẽ tiến hành in thử nha. Rồi hiện tại thì máy nó đang báo lệnh là nó đang nhận lệnh in và đang in. Thì đó, nó in bình thường thì là nó đã hết lỗi các bạn. Vậy thì, khi mà gặp cái lỗi này thì chúng ta sẽ vệ sinh hai cái đầu cáp hai bên, còn trường hợp mà nó không hết nữa thì phải thay. Chắc là phải thay hai cái đầu cáp đó các bạn. Rồi bây giờ mình test xong OK đúng không? Bây giờ mình sẽ ráp vỏ máy lại để hoàn thiện cái máy in nha.
OK. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau.